Tỷ giá đô la Mỹ hôm nay 21 tháng 12. Đồng đô la Mỹ tiếp đà trượt dốc. Trên thị trường trong nước, vào cuối phiên giao dịch 20/12, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm của đồng Việt Nam với đô la Mỹ giảm nhẹ ở mức .23.643 đồng. Tỷ giá tham khảo tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào bán ra giảm nhẹ ở mức 23.450 đồng, 24.780 đồng. Tỷ giá đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 23.600 đồng, 23.880 đồng. Vietinbank .23.550 đồng, 23.950 đồng. Tỷ giá euro tại Sở Giao dịch Ngân hàng Nhà nước mua vào, bán ra tăng nhẹ ở mức 23.815 đồng, 26.322 đồng. Tỷ giá euro tại các ngân hàng thương mại mua vào và bán ra như sau. Vietcombank 24.759 đồng, 25.883 đồng. Vietinbank .24.383 đồng, 25.673 đồng. Một số nhà phân tích thị trường cho rằng, nếu kinh tế Mỹ rơi vào suy thoái sâu, Fed sẽ nhanh chóng nới lỏng chính sách tiền tệ. Sẽ có lợi cho vàng nhưng là tin xấu đối với đồng bạc xanh. Theo công cụ dự báo lãi suất của Fed, CME Fed Watson, 75% dự đoán Fed sẽ tăng lãi suất thêm 25 điểm phần trăm và 25% cho rằng Fed sẽ tăng thêm 50 điểm phần trăm vào tháng 2 năm 2023. Bob Hạ Becon, chiến lược gia thị trường cao cấp tại RGO Futures cho biết, dữ liệu nhà ở không khả quan khiến các nhà đầu tư đổ xô sang mua các kim loại quý như một giải pháp an toàn. Chủ tịch Fed Jerome Powell tuần trước cho biết, Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ đưa ra nhiều đợt tăng lãi suất hơn vào năm tới ngay cả khi nền kinh tế trượt dốc trước nguy cơ suy thoái. Thậm chí, nhiều nhà đầu tư còn cho rằng Fed có thể sẽ tiếp tục tăng lãi suất lên mức 5,1% trong năm tới và sẽ không giảm cho đến năm 2024. Tính đến thời điểm hiện tại, đồng đô la Mỹ đã tăng 9% trong năm nay, nhờ việc Fed tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát hiện đang neo ở mức cao nhất trong 40 năm. Trong khi đó, đồng Yên Nhật tăng 3,94% so với đồng bạc xanh, ở mức 131,7 trên đô la Mỹ, trong khi đồng bảng Anh giao dịch lần cuối ở mức 1,2178 đô la Mỹ, tăng 0,26%. Đồng Yên Nhật đã tăng lên mức cao nhất trong 4 tháng so với đồng đô la Mỹ. Sau khi Ngân hàng Trung ương Nhật Bản BOJ quyết định xem xét lại chính sách kiểm soát đường cong lợi suất của mình. Theo đó, hôm 20 tháng 12, Hội đồng Chính sách BOJ đã quyết định tăng gấp đôi biên độ dao động lãi suất trái phiếu chính phủ Nhật Bản JGB kỳ hạn 10 năm từ mức 0,25% hiện nay lên 0,5%. Điều này đã gây bất ngờ lớn đối với thị trường bởi đây chính là động thái cho thấy BOJ sẽ tăng lãi suất dài hạn. Dù trước đó Thống đốc BOJ Haruhiko Kuroda đã nhiều lần khẳng định quyết tâm theo đuổi chính sách tiền tệ lỏng lẻo để hỗ trợ cho đà phục hồi của nền kinh tế nước này.